Bạn có tin nổi không? Mọi thứ trong thế giới này thực ra đã được định sẵn từ 13,8 tỷ năm trước, ngay tại khoảnh khắc vụ nổ lớn bắt đầu khai sinh vũ trụ. Điều này không phải là một ảo tưởng điên rồ, mà là một giả thuyết có thật trong lịch sử vật lý học, được gọi là chủ nghĩa quyết định, một trong những khái niệm gây tranh cãi nhất của nhân loại. Vào cuối thế kỷ 17, Isaac Newton đã đưa ra định luật chuyển động và định luật vạn vật hấp dẫn. Ông cho rằng chỉ cần biết trạng thái ban đầu và lực tác động lên một vật, ta có thể chính xác dự đoán được toàn bộ quá khứ và tương lai chuyển động của nó. Từ đường bay của một quả bóng chày cho đến tốc độ lan truyền của sóng nước, tất cả đều có thể được tính toán bằng công thức. Thế nhưng, khi các nhà khoa học nhận ra rằng ngay cả chuyển động của các hành tinh cũng có thể được dự đoán bằng toán học, một kết luận rùng rợn đã xuất hiện. Năm 1814, nhà toán học Pierre-Simon Laplace đã đề xuất một thí nghiệm tư tưởng nổi tiếng, được gọi là Laplace-Démon. Theo giả thuyết này, nếu có một thực thể toàn năng biết được chính xác vị trí và động lượng của mọi hạt trong vũ trụ tại một thời điểm nhất định, thì chỉ bằng các định luật của Newton, nó có thể tính ra toàn bộ quá khứ và tương lai của vũ trụ trong nháy mắt. Nếu điều đó đúng, thì vũ trụ chẳng khác nào một cỗ máy hoàn hảo đang vận hành theo một chương trình được lập sẵn. Mỗi vì sao, mỗi hạt bụi, thậm chí cả sự ra đời, phát triển và cái chết của loài người, tất cả đều đã được định sẵn từ trước. Quan điểm này từng khiến con người cảm thấy tuyệt vọng, thậm chí lung lay niềm tin vào tự do ý chí, nền tảng của văn minh nhân loại. Đến năm 2008, một thí nghiệm y học đã khiến giới khoa học sửng sốt. Người ta phát hiện rằng não bộ của con người xuất hiện tín hiệu điện đặc trưng trước khi ta có ý thức khoảng 0,3 giây. Nói cách khác, khi bạn quyết định uống nước, thì não của bạn đã ra lệnh trước khi bạn tự nhận ra quyết định đó. Điều này gợi ý rằng ý chí con người có thể chỉ là một đoạn mã trong chương trình, chứ không phải sự tự chủ thật sự. Ngay cả Einstein, người tin vào Thượng Đế và sự hoàn hảo của vũ trụ, cũng từng viết cho Bohr rằng tôi tin vào những quy luật và trật tự tuyệt đối của tự nhiên. Dưới góc nhìn của chủ nghĩa quyết định, vũ trụ giống như một chiếc đồng hồ siêu chính xác, được khởi động từ giây phút vụ nổ Big Bang. Và từ đó mọi hạt, mọi chuyển động, mọi cảm xúc, vui buồn, thành bại của bạn đều đã được lập trình sẵn từ 13,8 tỷ năm trước. Để phá bỏ học thuyết bi quan này, giới khoa học đã bắt đầu cuộc phản công. Chỉ trong vòng chưa đến 100 năm, hai phát hiện vĩ đại, nhiệt động lực học và cơ học lượng tử, đã làm chấn động toàn thế giới. Nguyên lý bất định của Heisenberg chứng minh rằng thế giới vi mô không hề tuân theo quy luật tuyệt đối, mà đầy dẫy sự ngẫu nhiên. Khi ta quan sát một electron, nó có thể vừa là sóng vừa là hạt, giống như con mèo của Schrödinger, vừa sống vừa chết cho đến khi bị quan sát. Điều này khiến cỗ máy tính toán của quỷ Laplace bị treo cứng, vì không thể tiên đoán điều gì hoàn toàn chính xác. Không chỉ thế, thuyết hỗn độn còn chỉ ra rằng một cái đập cánh của con bướm ở Brazil cũng có thể gây ra một cơn lốc xoáy ở Texas. Sự nhạy cảm cực độ với điều kiện ban đầu khiến mọi dự đoán dài hạn trở thành bất khả thi. Giống như bạn không bao giờ có thể tính chính xác quỹ đạo của ba hành tinh đang tương tác lẫn nhau, thì có lẽ tự do ý chí của con người cũng ẩn nấp trong những khe hở nhỏ bé đầy hỗn loạn này. Nhưng câu hỏi vẫn còn đó, liệu cơ học lượng tử có thật sự cứu rỗi được tự do ý chí? Khi các nhà khoa học áp dụng sinh học lượng tử để nghiên cứu não bộ, họ phát hiện rằng hoạt động của neuron thần kinh dường như cũng tuân theo hiện tượng xuyên hầm lượng tử. Điều này khiến người ta đặt ra giả thuyết rằng ý thức có thể chính là cửa hậu mà vũ trụ tạo ra cho chính mình. Tuy nhiên, chủ nghĩa quyết định lại đồng thời hé lộ một sự thật rùng mình khác. Nếu mọi thứ đều đã được định sẵn, thì sự cố gắng của chúng ta còn có ý nghĩa gì? Chúng ta là chủ nhân của số phận, hay chỉ là những con rối đang diễn lại một kịch bản được viết sẵn từ thuở sơ khai? Có lẽ, chỉ khi lý thuyết thống nhất vĩ đại ra đời, một lý thuyết có thể dung hòa được cả thế giới lượng tử và vũ trụ học, thì con người mới thực sự có thể chạm tới bí mật tối thượng của vũ trụ này.